Khi bạn huấn luyện mạng neuron của mình, việc khởi tạo trọng số một cách ngẫu nhiên là rất quan trọng. Đối với hồi quy logistics, việc khởi tạo trọng số bằng không là chấp nhận được. Nhưng đối với mạng neuron, nếu bạn khởi tạo trọng số, các tham số về không, và sau đó áp dụng gradient descent, nó sẽ không hoạt động. Hãy xem tại sao. Vì vậy, bạn có ở đây hai đặc trưng đầu vào, nên n0 bằng 2 và hai đơn vị ẩn, vì vậy n1 bằng 2. Và do đó, ma trận liên quan đến lớp ẩn hoặc W1 sẽ là 2 nhân 2. Giả sử rằng bạn khởi tạo nó thành toàn số 0, vì vậy 0, 0, 0, 0 ma trận 2 nhân 2. Và giả sử B1 cũng bằng 0, 0. Hóa ra việc khởi tạo các số hạng Bayes B thành 0 thực ra là ổn, nhưng khởi tạo W thành toàn số 0 là một vấn đề. Vì vậy, vấn đề với hình thức khởi tạo này là đối với bất kỳ ví dụ nào bạn cung cấp, bạn sẽ có A11 và A12. Sẽ bằng nhau, đúng không? Vì vậy, kích hoạt này và kích hoạt này sẽ giống nhau vì cả hai đơn vị ẩn này đang tính toán chính xác cùng một hàm. Và sau đó, khi bạn tính toán lan truyền ngược, hóa ra DG11 và DG12 cũng sẽ giống nhau, kiểu đối xứng, đúng không? Cả hai đơn vị ẩn này sẽ khởi tạo theo cùng một cách. Về mặt kỹ thuật, đối với những gì tôi đang nói, tôi đang giả định rằng các trọng số đầu ra cũng giống hệt nhau, do đó W2 bằng 0, 0. Nhưng nếu bạn khởi tạo mạng neuron theo cách này, thì đơn vị ẩn này và đơn vị ẩn này hoàn toàn giống hệt nhau. Vì vậy, chúng hoàn toàn, đôi khi bạn nói chúng hoàn toàn đối xứng, điều đó chỉ có nghĩa là chúng đang tính toán chính xác cùng một hàm. Và theo kiểu chứng minh bằng quy nạp, hóa ra là sau mỗi lần lặp lại quá trình huấn luyện, hai đơn vị ẩn của bạn vẫn đang tính toán chính xác cùng một hàm. Điều này có thể cho thấy rằng DW sẽ là một ma trận trông như thế này, trong đó mỗi hàng có cùng một giá trị. Vì vậy, khi bạn thực hiện cập nhật trọng số, W1 được cập nhật thành W1 trừ alpha nhân DW. Bạn thấy rằng WF1 sau mỗi lần lặp sẽ có hàng thứ nhất bằng hàng thứ hai. Vì vậy, có thể xây dựng một bằng chứng bằng quy nạp rằng nếu bạn khởi tạo tất cả các cách, tất cả các giá trị của WF về không, thì vì cả hai đơn vị ẩn bắt đầu tính toán cùng một hàm, và cả hai đơn vị ẩn có cùng ảnh hưởng đến đơn vị đầu ra, thì sau một lần lặp, câu nói tương tự vẫn đúng, hai đơn vị ẩn vẫn đối xứng, và do đó bằng quy nạp sau 2 lần lặp, 3 lần lặp, v.v. Cho dù bạn huấn luyện mạng neuron bao lâu, cả hai đơn vị ẩn vẫn đang tính toán chính xác cùng một hàm. Và vì vậy, trong trường hợp này, thực sự không có lý do gì để có nhiều hơn một đơn vị ẩn vì tất cả chúng đều tính toán cùng một thứ. Và tất nhiên, đối với các mạng neuron lớn hơn, giả sử bạn có 3 đặc trưng và có thể có một số lượng rất lớn các đơn vị ẩn. Một lập luận tương tự hoạt động để cho thấy rằng với một mạng neuron như thế này, bởi vì tôi sẽ không vẽ trên tất cả các cạnh. Nếu bạn khởi tạo trọng số bằng 0, thì tất cả các đơn vị ẩn của bạn đều đối xứng, và cho dù bạn chạy gradient descent bao lâu, tất cả chúng sẽ tiếp tục tính toán chính xác cùng một hàm. Vì vậy, điều đó không hữu ích vì bạn muốn các đơn vị ẩn khác nhau tính toán các hàm khác nhau. Giải pháp cho vấn đề này là khởi tạo các tham số của bạn một cách ngẫu nhiên. Vậy đây là những gì bạn làm. Bạn có thể đặt W1 bằng NP random random. Điều này tạo ra một biến ngẫu nhiên Gaussian. Và sau đó, thông thường bạn nhân nó với một số rất nhỏ, chẳng hạn như 0.01. Vì vậy, bạn khởi tạo nó thành các giá trị ngẫu nhiên rất nhỏ. Và sau đó B, hóa ra B không có vấn đề đối xứng này, cái được gọi là vấn đề phá vỡ đối xứng. Vì vậy, việc khởi tạo B thành số không là được, vì miễn là W được khởi tạo ngẫu nhiên. Bạn bắt đầu với các đơn vị ẩn khác nhau, tính toán những thứ khác nhau, và do đó bạn không còn gặp vấn đề phá vỡ đối xứng này nữa. Và sau đó tương tự, đối với WF2, bạn có thể khởi tạo nó một cách ngẫu nhiên, và B2, bạn có thể khởi tạo nó bằng 0. Vì vậy, bạn có thể tự hỏi, hằng số này đến từ đâu và tại sao nó lại là 0.01? Tại sao không đặt số 100 hoặc 1000?
Hóa ra chúng ta thường thích khởi tạo trọng số thành các giá trị ngẫu nhiên rất nhỏ. Bởi vì nếu bạn đang sử dụng hàm kích hoạt tanh hoặc sigmoid, hoặc nếu bạn có sigmoid, ngay cả khi chỉ ở lớp đầu ra, nếu trọng số quá lớn, thì khi bạn tính toán các giá trị kích hoạt, hãy nhớ rằng Z1 bằng W1x cộng B, và sau đó A1 là hàm kích hoạt được áp dụng. Vì vậy, nếu WF rất lớn, Z sẽ rất lớn, hoặc ít nhất một số giá trị của Z sẽ rất lớn hoặc rất nhỏ. Và vì vậy, trong trường hợp đó, bạn có nhiều khả năng kết thúc ở những phần phẳng này của hàm tanh hoặc hàm sigmoid, nơi độ dốc hoặc gradient rất nhỏ, có nghĩa là gradient descent sẽ rất chậm, và do đó việc học sẽ rất chậm. Vì vậy, tóm lại, nếu WF quá lớn, bạn có nhiều khả năng kết thúc, ngay cả khi bắt đầu huấn luyện, với các giá trị rất lớn của Z. Điều này khiến hàm kích hoạt tanh hoặc sigmoid của bạn bị bão hòa, do đó làm chậm quá trình học. Nếu bạn không có bất kỳ hàm kích hoạt sigmoid hoặc tanh nào trong toàn bộ mạng neuron của mình, thì đây không phải là vấn đề lớn. Nhưng nếu bạn đang thực hiện phân loại nhị phân và đơn vị đầu ra của bạn là một hàm sigmoid, thì bạn chỉ không muốn các tham số ban đầu quá lớn. Vì vậy, đó là lý do tại sao nhân với 0.01 sẽ là một điều hợp lý để thử, hoặc bất kỳ số nhỏ nào khác, và tương tự cho WF2, đúng không? Đây có thể là một random dot random. Tôi đoán đây sẽ là một nhân 2 trong ví dụ này, nhân với 0.01. Thiếu một chữ S ở đó. Vì vậy, cuối cùng, hóa ra là đôi khi có thể có các hằng số tốt hơn 0.01. Khi bạn đang huấn luyện một mạng neuron chỉ với một lớp ẩn, đây là một mạng neuron tương đối nông, không có quá nhiều lớp ẩn, đặt nó thành 0.01 có thể sẽ hoạt động tốt. Nhưng khi bạn đang huấn luyện một mạng neuron rất sâu, thì bạn có thể muốn chọn một hằng số khác với 0.01. Và trong tài liệu của tuần tới, chúng ta sẽ nói một chút về cách thức và thời điểm bạn có thể muốn chọn một hằng số khác với 0.01. Nhưng dù bằng cách nào, nó thường sẽ là một số tương đối nhỏ. Vậy là hết video của tuần này. Bây giờ bạn đã biết cách thiết lập một mạng neuron với một lớp ẩn, khởi tạo các tham số, đưa ra dự đoán bằng cách sử dụng lan truyền xuôi, cũng như tính toán đạo hàm, và thực hiện gradient descent bằng cách sử dụng lan truyền ngược. Vì vậy, với điều đó, bạn sẽ có thể làm các câu đố cũng như các bài tập lập trình của tuần này. Chúc bạn may mắn với điều đó. Tôi hy vọng bạn có niềm vui với bài tập